Hi, xin chào tất cả mọi người. Hôm nay thì mình sẽ quay trở lại với một cái video là bệnh mất nguồn. Thế hiện tại là cái bo mạch này ấy thì là bạn mang đến là nó bật nguồn lên. Khi cấp nguồn vào thì bật nguồn lên thì đèn nó cứ nháy như thế này. Các bạn bây giờ mình sẽ cấp nguồn. Ở đây là nguồn này nó dùng nguồn biến áp. Nó ra biến áp xung là nó ra hai nguồn. Một nguồn là 5V và một nguồn là 12V. Hai nguồn là đúng rồi, một nguồn là 5V, một nguồn là 12V. Bây giờ bây giờ mình sẽ cấp nguồn vào để xem cái hiện tượng bệnh nó như thế nào. Chúng ta sẽ cùng nhau đi xử lý cái van bệnh nguồn chập chờn này. Các bạn để ý nhé. Đấy, hiện tượng nó bật lên là nháy được một vài cái là nó mất nguồn luôn. Và sờ qua đây thì mình thấy là mình sờ vào đây thì là thấy là cái diode này rất nóng. Đấy, không biết là hiện tượng là bị chết diode hay là bị chập biến áp. Thì ở cái hiện tượng mất nguồn này và nó nháy như kiểu này thì nó cũng có nhiều nguyên nhân dẫn đến cái hiện tượng như này. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành kiểm tra tách riêng biệt ra nhé. Bây giờ mình vẫn để các dây cấp nguồn vào đây này. Vẫn để dây cấp nguồn vào và mình rút riêng biến áp ra. Nếu mà các bạn nào dùng quen đồng hồ số thì là đo thì nó theo mình dùng quen thì đo cảm thấy nó dễ hơn là so với đồng hồ kim. Đấy. Bây giờ chúng ta sẽ về thang đo điện AC nhé. Các bạn nên nhớ là khi mà biến áp này nó cấp nguồn 12V này ra đầu này thì nó vẫn là điện AC. Đấy, nó vẫn là điện AC. Thì khi mà nó đi qua cái diode cầu này để chỉnh lưu thành từ xoay chiều sang một chiều này thì nó mới ra là điện DC. Bây giờ mình sẽ tách biệt ra để mình kiểm tra xem là cái nguồn này nó còn tốt không nhé. Biến áp này nó còn tốt không. Một bên biến áp là ra 9V và một bên là ra 11V59. Dù đó là biến áp này vẫn còn tốt này, còn tốt. Bây giờ mình sẽ kiểm tra cái diode cầu này. Thì vừa nãy là mình sờ vào rất là nóng, thì mình sẽ loại bỏ cái nguyên nhân là không đứt cầu chì này. Nó chập là đây chập nguồn DC nên là nó sẽ không thể nào đứt cầu chì được, nhưng mà vẫn phải kiểm tra qua. Cầu chì vẫn tốt này. Các bạn để ý là nguồn cấp vào đây qua cầu chì vào chân nguồn của biến áp. Còn đây là qua con chở PTC. Xem là nó còn đây, nó vẫn 93 ohm vẫn tốt. Bây giờ mình kiểm tra diode xem là diode có bị chập gì không. Đổi đầu que đo.
diode để nắn ra ra điện một chiều xem còn tốt không. Diode vẫn còn tốt, cái này chắc chắn là nó sẽ chập ở đường sau rồi. Bây giờ mình sẽ cắm nguồn vào và kiểm tra điện áp xem có 12V ra sau không. Đấy, hiện tượng là nháy nháy, các bạn chú ý nhé. Vâng, ra đây là không có 12V này. Đấy, không có 12V, không có điện 12V ra cấp ra thì chắc chắn là sẽ không có điện 5V rồi. Phải có 12V thì mới có 5V. Bây giờ là không có 12V ra tụ lọc, ra cái tụ lọc này này thì sẽ không có 12 không có 5V. Bây giờ mình sẽ tiến hành rút cái tụ lọc này ra. Rút tụ lọc này ra, tụ lọc nguồn 12V này. Này là nó đang chập đường 12V. Mình sẽ rút ra. Tiến hành đo xem là đường 12V này nó có chập không bằng cách là đo trở kháng. Bạn về nút ôm, đo vào hai đầu. Nó là 3V9. 3V9 nghĩa là hai đầu này nó đã chập nhau. Nó phải có trở kháng vài K cơ, vài chục K. Mình sẽ tách riêng ra từng phần. Các bạn dò. Nguyên nhân của cái này là tại bây giờ đang không có điện áp 12V và nó đang bị chập đường 12V. Bây giờ mình sẽ tách từng phần đường mạch. Thường ấy thì là chúng ta để ý này, nó rất hay chập những cái con tụ gốm này, tụ 104 này. Đấy, tụ 104 này. Theo kinh nghiệm của mình sửa ấy thì là nó rất hay chập những con tụ này. Bây giờ mình sẽ dò cái đường 12V này. Để dò đường 12V này thì nó đi qua con tụ này, đi qua con tụ 104 này. Nên mình sẽ rút chân ra. Các bạn nhớ tách riêng ra nhé. Rút một chân lên. Rút một chân lên. Chúng ta xem là xin lỗi các bạn, chưa cắm biến áp. Vẫn chưa thấy hiện tượng gì xảy ra, vẫn chưa có nguồn.
nguồn ra. Bây giờ mình tiếp tục mình tách cái đường 12V này, dò theo cái đường mạch của nó xem là nó chạy về con nào. Dò theo cái đường mạch âm dương của nó xem là nó chạy về chân con nào. Nó sẽ chạy về chân con ULN 2003. Con này nó là IC khuếch đại đảo. Đấy. Cái nhiệm vụ của nó là nó sẽ làm tăng cái dòng điện qua, nó sẽ mạnh hơn. Con này IC khuếch đại đảo sẽ về chân này. IC khuếch đại đảo. Hai chân này là chập nhau, đo đều thông về đây. Hai chân này chập nhau. Thường ấy, khi mà nó chập thông nhau như này rồi ấy, thì các bạn chú ý cho mình những con tụ gốm, con 104, 103 rồi 102, những con tụ gốm đấy. Thì bây giờ nó đi về con IC khuếch đại đảo này, 2003 này, hai chân này nó chập nhau này. Thì ở đây là mình nhìn thấy cái ký hiệu của con tụ này. Và hai chân này cũng 2,1 ohm, nó cũng chập nhau. Các bạn cứ để ý là nó có những con tụ này trên những cái đường mạch nguồn của tụ lọc nguồn chạy theo về đây, chạy theo về đây. Thì chúng ta cứ tiến hành rút thử một chân lên, hoặc là cắt bỏ đi cũng được, nhưng mà chúng ta cứ tiến hành rút thử lên xem là tiến hành rút thử con này lên. Mình chân lên. Bây giờ chúng ta sẽ đo cái trở kháng của hai đầu tụ như ban đầu này. Các bạn sẽ đo cái trở kháng của hai đầu tụ như ban đầu này, xem là nó còn chập lên không. Vâng, lúc nãy là mình đo chỉ có 3,5 ohm thôi. Và khi mà lấy rút cái con tụ gốm này ra, rút con tụ này thì nó vẫn là 3,5V. Và mình dò theo cái đường mạch này chạy về con IC này, nó sẽ có cái con tụ ở sát cái con IC này. Đấy. Thì mình cũng tiến hành mình rút nốt ra. Thì bây giờ các bạn để ý đồng hồ xem là nó đấy, nó là 1,8 mây, 1,7 mây. Bây giờ mình sẽ tiến hành cấp nguồn cho nó nhé. Cấp nguồn cho nó. Cái tụ lọc này, tụ lọc nguồn này thì các bạn cũng chưa cần thiết phải thêm vào, vì nó chỉ là lọc cái nguồn 12V thôi mà. Chúng ta đo trực tiếp trên mạch thì nó vẫn có là 12V. Các bạn thấy chưa? Đấy. Nguồn đã lên. Mình đo ở hai đầu này, hai đầu tụ lọc 12V này. Nó có 8V này. 8V này.
khi mà đã có 12V này thì và có 5V, điều kiện để vi xử lý hoạt động là có thạch anh dao động này, có 5V này. Đấy, và có tín hiệu reset của IC reset. Đây. Có 11V này. Đấy, có 11V thì nó sẽ qua con 7805 này, con 7805 này là con IC ổn áp, nó sẽ cho ra điện 5V và 5V đã có, 5V đã có và vi xử lý đã hoạt động. Ở trên này thì nó có một con thạch anh này, con thạch anh này nó có chỉ số là 8 mê, 4 mê, 4,1 mê. Thì để mà đo cái chỉ số con thạch anh này, cái điện áp hoạt động của nó thì chúng ta sẽ một đầu đen thì chúng ta để vào chân giữa. Thạch anh này thạch anh 3 chân, một đầu đen là để vào chân giữa của thạch anh, còn đầu đỏ sẽ cho vào hai con bên cạnh, hai chân bên cạnh. Khi mà có cái điện áp tầm khoảng 2,5 đến 2,8V, 2,6V, 2,9V thì là thạch anh hoạt động và vi xử lý nó hoạt động. Còn bình thường ấy thì khi mà đã mất nguồn và cái bệnh mà mất nguồn mà hỏng thạch anh ấy, thì là mình sẽ đo là một bên là sẽ là 0V, nó sẽ xuống 0V và một bên dâng lên 5V. Đấy là thạch anh đã chết. Đây, các bạn đẩy lên nguồn là có nguồn. Đây là mình sẽ tiến hành lắp cái tụ lòng nguồn này vào. Điện tử thì cực kỳ đơn giản. Nếu các bạn biết một chút kiến thức về điện tử và chịu khó tìm tòi mày mò thì sẽ có ngày các bạn sẽ thành công, không có gì là khó bạn. Mình cũng là dân sửa điện tử cùi thôi. Thế là biết những vấn đề gì hay là những cái gì mà biết thì mình sẽ chia sẻ với các bạn. Và chúng ta nhé, chúng ta để ý là chúng ta rút cái tụ 104 này, cái tụ gốm ở cạnh này. Khi mà rút ra thì nó vẫn chập, thì có nghĩa là con này là nó sẽ không liên quan gì đến nguồn, là nó sẽ không liên quan đến cái phần là chập nguồn cả, thì mình sẽ hàn lại, mình sẽ gắn lại nhé. Còn cái con mà nó bị chập đây này, đấy, con 104 nó bị chập này thì có thể là các bạn rút ra tìm linh kiện và thay thế, thay con 104 khác. Đấy. Đây chỉ số của nó này, chỉ số của nó này là 104. Cũng có thể chúng ta bỏ đi được, hoặc là tìm ở trên mạch điện này có con 104 nào thì chúng ta sẽ thay thế vào. Ở đây thì mình sẽ bỏ đi, nó cũng không quan trọng. Và bây giờ mình thử cấp nguồn lại nhé. Vâng, đèn nguồn đã nháy. Cảm ơn các bạn đã theo dõi
video clip của mình. Nếu thấy hay thì các bạn hãy like và ủng hộ mình, và nhớ đăng ký kênh của mình để mình càng ngày mình càng ra được những video hoàn thiện hơn, tốt hơn. Nếu có gì là không biết hay là chưa biết hết được thì mình có thể tư vấn cho các bạn, hoặc là các bạn có thể hỏi mình. Đấy. Thì anh em chia sẻ học hỏi lẫn nhau. Đấy. Cùng càng ngày càng cùng nhau càng ngày càng phát triển. Vì cái nghề điện tử này, cái điện tử này thì thực ra để mà nói thì ở trên một cái bo mạch như này thì nó hàng trăm tỷ bệnh. Đấy, không bao giờ hết được bệnh. Nó liên quan đến nhiều thứ nên là cũng cần cái thời gian để mà tìm tòi mày mò, học hỏi để mà cùng nhau mà phát triển, tạo nên một cái xã hội là tiến bộ hơn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại video tiếp theo.